này là giọt sương trĩu nặng, hạt ngọc trên lá cò, trên bông tầm xuân trước hiên nhà. Và mùa xuân biết em, biết em đã mang một mối tình. Biết em, biết em, thế nên có thật là dễ thương. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới tới tất cả các bạn, tất cả mọi người. Và chúc mừng năm mới tới gia đình Diện Trần thân yêu. Chúc toàn thể các quý vị viên gần xa, trong nước cũng như ngoài nước, một mùa xuân yêu thương tràn ngập sức khỏe, hạnh phúc, may mắn, thành công. I love everything comes to 2020. Happy New Year. Đến theo vùng hoa cỏ mùa xuân.